cao vút giữa những đỉnh núi cổ kính, phủ đầy thông của Triều Tiên, nơi sương sớm lãng đãng cùng ánh mặt trời ban mai. Và không khí dường như vang vọng những linh hồn vĩnh cửu. Cư ngụ một sinh vật quyền năng và nổi tiếng vô cùng, Horangi, loài hổ Triều Tiên hùng vĩ. Qua nhiều thế hệ, giống loài của nó đã lang thang trên những ngọn núi này. Những người bảo vệ hoang dã thầm lặng và oai phong. Con hổ đặc biệt này, với bộ lông màu vàng óng như được đánh bóng và đôi mắt như ngọc hổ phách, nổi tiếng khắp các làng lân cận, không chỉ vì sức mạnh, mà còn vì sự hiện diện đáng sợ của nó. Một cái bóng đổ dài trên những con đường ngập trăng, một tiếng xào xạc trong lá, khiến mọi âm thanh khác đều im bặt. Tối nay, một cơn đói cồn cào gặm nhấm bụng nó. Một cơn đói kéo nó rời khỏi sự tĩnh lặng cô độc của lãnh địa cao quý, hướng về những ánh đèn lấp lánh của một ngôi làng bên dưới, nơi mà thông thường nó chỉ quan sát từ xa. Mùi gia súc, một lời hứa hẹn đầy cám dỗ, kéo nó đến gần hơn. Mỗi dấu chân im lặng là một bước sâu hơn vào thế giới của loài người. Ngôi làng chìm sâu vào giấc ngủ, ẩn mình trong lòng thung lũng. Vài con chó sủa vang từ xa. Tiếng sủa của chúng vọng lại trong không khí đêm tĩnh lặng, nhưng rồi nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Không hề hay biết về kẻ săn mồi sọc phẳng thầm lặng đang đến gần, Horangi di chuyển như một làn gió, thì thầm qua bóng tối. Thân hình đồ sộ của nó hòa mình một cách hoàn hảo vào cảnh vật ngập trăng, lướt qua những ruộng lúa lấp lánh dưới bầu trời đêm, và cuối cùng đến rìa những ngôi nhà đang ngủ say. Nó dừng lại gần một căn hanok nhỏ bé, khiêm tốn, với những bức tường làm bằng đất sét ấm áp, tông màu đất và mái cong duyên dáng. Một tiếng bò giống khe khẽ, gần như không thể nhận ra, lọt vào đôi tai tinh tường của nó từ một chuồng bò gần đó. Một bản giao hưởng cho trái tim đang đói cồn cào. Đôi mắt của nó sắc bén như của bất kỳ thợ săn nào, lướt qua ngôi nhà, ghi nhận ánh đèn lồng lập lòe từ bên trong. Và rồi, một âm thanh vang lên trong không khí đêm se lạnh. Một âm thanh sẽ sớm thay đổi mọi thứ. Bên trong căn hanok khiêm tốn, một người mẹ trẻ, Eomeoni, đang ngồi ôm đứa Agi bé bỏng của mình. Gương mặt hằn rõ vẻ mệt mỏi và lo lắng. Suốt nhiều giờ, đứa bé đã khóc ré lên không ngừng. Thân hình bé nhỏ co quắp vì nức nở, khuôn mặt đỏ tía, hoàn toàn phớt lờ những lời cầu xin dịu dàng của mẹ. Eomeoni đã thử mọi cách, hát ru bằng giọng nói nhẹ nhàng, du dương, đung đưa qua lại theo nhịp điệu được truyền từ bao thế hệ, đưa ngón tay an ủi cho bé bú. Nhưng chẳng gì hiệu nghiệm. Tiếng khóc của đứa bé xé toạc màn đêm. Một âm thanh đau khổ thô mộc vang vọng khắp ngôi nhà tĩnh lặng, và mà họ không hề hay biết, đã lọt vào tai của kẻ săn mồi đáng sợ đang rình rập ngay bên ngoài bức tường. Kẻ mà sự chú ý giờ đây đã hoàn toàn chuyển từ lời hứa về một con bò sang bí ẩn khó hiểu của đứa trẻ đang khóc. Horangi, dù là một sinh vật bản năng và hoang dã, lại sở hữu một trí thông minh sắc bén. Nó từng nghe thấy âm thanh của con người trước đây, tiếng dân làng trò chuyện, tiếng nông dân gọi gia súc, tiếng chảy giã cối đều đặn. Nhưng âm thanh này, tiếng khóc ré không ngừng, chói tai này, lại là một điều mới mẻ. Nó áp sát vào khung cửa sổ giấy mỏng, những cơ bắp mạnh mẽ cuộn lại, hoàn toàn bị cuốn hút bởi vở kịch đang diễn ra bên trong. Nó tự hỏi điều gì có thể khiến một sinh vật nhỏ bé như con người lại khóc dữ dội đến vậy, và điều gì có thể khiến nó ngừng lại. Chắc chắn, người mẹ sẽ nhắc đến tên nó, Horangi hùng mạnh, một cái tên gieo rắc kinh hoàng vào lòng mọi sinh linh. Nó chờ đợi, tai giật giật, sẵn sàng cho khoảnh khắc danh tiếng đáng sợ của mình được nhắc đến, mong đợi đứa trẻ sẽ lập tức ngừng khóc ré khi nghe đến sự hiện diện đầy uy nghi của nó. Ngoặc kép. Ôi,
Agi con yêu. Ngoặc kép. Eomeoni, dỗ dành. Giọng cô như một lời than thở nhẹ nhàng. Ngoặc kép. Đừng khóc nữa. Có những con sói, niệu đầy, độc ác trong núi đó. Chúng có thể nghe thấy con đấy. Tuy nhiên, đứa bé chỉ gào khóc to hơn. Lá phổi bé xíu của nó dường như không bao giờ cạn sức. Horangi bên ngoài hơi dựng lông lên khi nghe nhắc đến sói, kẻ thù truyền kiếp của nó. Nhưng không hề cảm thấy sợ hãi. Nó thầm cười khẩy. Sói chẳng là gì so với nó. Eomeoni sau đó thở dài. Ngoặc kép. Có ma quỷ, Gewisin, ra vào ban đêm đó. Agi. Chúng sẽ bắt con đi nếu con cứ khóc đấy. Thế nhưng, tiếng khóc của đứa bé càng lúc càng dữ dội. Một dòng âm thanh không ngừng nghỉ. Con hổ bối rối. Sói ư? Ma quỷ ư? Chúng chỉ là những bóng ma thoáng qua và những phiền toái nhỏ nhặt so với nỗi kinh hoàng uy nghi của chính nó. Nó chờ đến lượt mình. Chắc chắn rằng tên nó cuối cùng sẽ mang lại sự im lặng cho sinh linh nhỏ bé. Ương bướng này. Kiệt sức. Cùng đường. Giọng Eomeoni dịu xuống, gần như lạc đi vì mệt mỏi. Ngoặc kép. Ui. Agi. Làm ơn đừng khóc nữa. Con có biết Horangi, một con hổ vĩ đại, đang xuống núi đêm nay không? Cô nói cái tên đó với vẻ kính sợ thầm, thì một nỗ lực cuối cùng. Con hổ bên ngoài ưỡn ngực. Một tia kiêu hãnh lóe lên trong đôi mắt hổ phách của nó. Cuối cùng thì nó nghĩ, bây giờ đứa bé này chắc chắn sẽ im lặng, nhận ra sức mạnh thực sự. Nó chờ đợi sự im bặt ngay lập tức, đầy sợ hãi. Nhưng trước sự kinh ngạc tột độ của nó, đứa bé chỉ khóc to hơn, một tiếng gào thét thô tục, giận dữ dường như đang chế giễu sự tồn tại của chính nó. Eomeoni thất bại. Sau đó nhớ ra một biện pháp cuối cùng. Một món ăn vặt đơn giản, thường dùng để dỗ dành những đứa trẻ quấy khóc. Ngoặc kép. Nếu con yêu của mẹ. Ngoặc kép. Cô thì thầm, giọng đầy hy vọng tuyệt vọng. Ngoặc kép. Đừng khóc nữa. Một quả hồng khô, Godgam, đang đến đây. Ngay khoảnh khắc từ hồng khô, Godgam bật ra từ môi Eomeoni. Một sự im lặng gần như kỳ diệu bao trùm căn phòng. Đứa bé đang gào khóc bỗng nín bặt, rồi từ từ ngập ngừng, im lặng. Đôi môi run rẩy của nó ngừng lại, đôi mắt đẫm lệ chớp chớp. Và rồi, với một tiếng hít mũi nhẹ, nó nép vào vòng tay mẹ, hoàn toàn bình tĩnh, bị mê hoặc bởi lời hứa hẹn. Bên ngoài, Horangi đứng hình. Thân hình khổng lồ của nó, vốn luôn đáng sợ, bắt đầu run rẩy. Một quả hồng khô ư? Nó nghĩ, tâm trí quay cuồng. Sói không làm đứa bé sợ, ma quỷ không làm đứa bé sợ. Ngay cả ta, Horangi hùng mạnh, cũng không làm đứa bé sợ. Nhưng chỉ cần nhắc đến Godgam là nó im bặt ngay lập tức. Một nỗi sợ hãi lạnh lẽo, không giống bất cứ điều gì nó từng biết, thấm vào tận xương tủy. Ngoặc kép. Hồng khô này hẳn phải là sinh vật đáng sợ nhất, mạnh mẽ nhất trên toàn thế giới. Đáng sợ hơn rất nhiều so với những gì nó, chúa tể Sơn Lâm, có thể tưởng tượng. Trong khi Horangi vĩ đại đang co rúm vì kinh hoàng, tâm trí nó vẽ ra những hình ảnh quái dị về hồng khô. Bí ẩn. Một bóng hình khác lén lút xuyên qua bóng đêm ngập trăng của ngôi làng. Đây là Đô Đúc,
Tên trộm, một người đàn ông gầy gò với đôi mắt lấm lét, mà kế sinh nhai phụ thuộc vào giấc ngủ yên bình của người khác. Hắn di chuyển với sự lén lút điêu luyện, bộ quần áo sờn rách hòa vào bóng đêm, đôi chân trần hầu như không tạo ra tiếng động trên nền đất cứng. Mục tiêu của hắn chính là chuồng bò đã thu hút con hổ. Đêm nay, hắn tìm cách giải phóng một con bò quý giá, tưởng tượng số tiền nó sẽ mang lại ở chợ. Hắn đã nghe tiếng trẻ con khóc từ xa trước đó, nhưng bác bỏ chúng như những âm thanh nền đơn thuần. Và giờ đây, sự tĩnh lặng bất thường trong làng dường như chỉ khiến công việc của hắn dễ dàng hơn. Hắn lén lút tiến về phía chuồng bò, trái tim đập thình thịch với sự pha trộn giữa mong đợi và nỗi lo lắng thường thấy của kẻ trộm. Hoàn toàn không hề hay biết về kẻ săn mồi đang sợ hãi kia. Chỉ cách hắn vài bước chân, tên trộm nhẹ nhàng lẻn vào chuồng bò. Mùi cỏ khô và gia súc nồng nặc, đậm chất đất lấp đầy mũi hắn. Bên trong tối đen như mực, chỉ có một khe hở nhỏ của ánh trăng lọt qua kẽ tường, hầu như không chiếu sáng được hình dạng lớn, tối tăm mà hắn cho là con bò. Horangi vẫn đang tê liệt vì sợ hãi bên ngoài. Nhìn thấy cánh cửa chuồng bò mở ra rồi đóng lại, nỗi kinh hoàng của nó càng tăng thêm. Nó tưởng tượng Hồng Khô đang bước vào chuồng, có lẽ là để đối mặt với con bò trước, rồi mới đến lượt nó. Nó run rẩy dữ dội hơn, mồ hôi đọng trên bộ lông uy nghi. Trong khi đó, tên trộm không thể nhìn rõ chi tiết trong bóng tối bao trùm. Vươn tay ra, dò tìm lưng con bò. Hắn chạm vào một hình dạng lớn, rắn chắc, nằm gọn gàng cho một cuộc tẩu thoát nhanh chóng. Tuyệt vời, hắn nghĩ. Con bò này đêm nay thật ngoan ngoãn. Với một tiếng càu nhàu cố gắng, tên trộm nhấc mình lên lưng con vật mà hắn nghĩ là con bò ấm áp, mềm mại đến bất ngờ, nhưng không thể phủ nhận là có cơ bắp săn chắc. Hắn ổn định vị trí, sẵn sàng dẫn chiến lợi phẩm của mình ra ngoài màn đêm. Nhưng ngay khi hắn làm vậy, một cú sốc kinh hoàng nguyên thủy xuyên qua Horangi hùng mạnh. Nó đây rồi! Tâm trí con hổ gào thét. Hồng Khô đã tìm thấy ta. Nó nhảy lên lưng ta. Nó sẽ nuốt chửng ta. Không khí xung quanh dường như nứt ra bởi sự hoảng loạn đột ngột, thuần khiết của con hổ. Không một chút do dự, bị thúc đẩy bởi một nỗi sợ hãi sâu sắc đến mức làm lu mờ mọi lý trí và bản năng săn mồi. Con thú khổng lồ phát ra một tiếng gầm gừ, không phải vì giận dữ, mà vì nỗi kinh hoàng thuần túy. Tột độ, nó lao ra khỏi chuồng, một vệt mờ của những vằn vàng và đôi mắt mở to, hoảng loạn, phóng vào màn đêm với tốc độ của một kẻ chạy trốn tuyệt vọng, bỏ lại tên trộm đang bám víu mạng sống, hoàn toàn bàng hoàng. Trong vài khoảnh khắc kinh hoàng, tên trộm hoàn toàn mất phương hướng. Hắn không còn cưỡi trên một con bò chậm chạp, lề mề nữa, mà là trên một sinh vật có sức mạnh phi thường và tốc độ kinh hoàng, lao vút trong đêm. Mặt đất mờ ảo dưới chân chúng, gió vút qua mặt hắn. Rồi, khi con hổ lao vào một khoảng đất trống ngập trăng, tên trộm thoáng thấy bộ lông vàng đặc trưng và những vằn đen của con vật hắn đang cưỡi. Máu hắn đông cứng lại, màu phong hổ. Tâm trí, hắn gào thét. Một tiếng thét không thành lời của riêng hắn. Mình đang cưỡi một con hổ, chính con vật mà hắn luôn khiếp sợ. Kẻ săn mồi huyền thoại của núi rừng đang ở dưới hắn, phi nước đại trong bóng tối như một sinh vật điên loạn. Một làn sóng kinh hoàng tương đương với nỗi sợ hãi của chính con hổ ập xuống hắn. Hắn không còn là một tên trộm tìm kiếm lợi nhuận, mà là một người đàn ông tuyệt vọng đang chiến đấu giành giật sự sống, bám víu vào lưng của chính tử thần. Horangi kinh hoàng,
tin rằng hồng khô là một mối đe dọa dai dẳng, có móng vuốt đang bám chặt trên lưng mình, chạy nhanh hơn bất kỳ lúc nào trong đời. Nó lao qua những cánh đồng, đâm xuyên qua bụi rậm và nhảy qua những con suối. Phổi nó bỏng rát, tim nó đập thình thịch vào lồng ngực. Tên trộm cũng sợ hãi không kém, biết rằng buông tay đồng nghĩa với cái chết chắc chắn, nhưng bám víu lại giống như kéo dài điều không thể tránh khỏi. Mỗi cú nhảy giật mình, mỗi cú ngoặt đột ngột đều đe dọa đánh bật hắn xuống. Nhưng sự tuyệt vọng đã mang lại cho hắn sức mạnh phi thường. Hắn nhắm mắt lại, chống chọi với gió, cầu nguyện cho bình minh, cho sự cứu rỗi, cho bất cứ điều gì để kết thúc chuyến đi ác mộng này. Trong khi đó, con hổ cảm thấy cái kẹp chặt không ngừng siết lại với mỗi cú giật mình sợ hãi của vị khách. Phải xác nhận nỗi sợ hãi tồi tệ nhất của nó. Ngoặc kép. Hồng khô rất mạnh mẽ, kiên cường và dường như không thể hất văng. Sau những gì dường như là vĩnh cửu, Horangi kiệt sức, hồn hển thở, phát hiện ra một cây hồng Gamamu cao lớn, nặng trĩu quả bên một miếu thờ nhỏ, hẻo lánh, Giangsan Namu. Một ý nghĩ nảy sinh từ sự tuyệt vọng và nỗi sợ hãi dai dẳng về kẻ hành hạ thần thoại của nó lóe lên trong tâm trí hoảng loạn. Có lẽ nếu nó cọ sát vào lớp vỏ cây thô ráp, ngoặc kép, hồng khô, cuối cùng sẽ bị hất văng ra. Với một cú dừng đột ngột, giật mạnh suýt chút nữa ném tên trộm xuống, con hổ lao về phía cái cây. Cọ lưng nó mạnh bạo vào thân cây sần sùi. Tên trộm cũng mất phương hướng bởi cú dừng đột ngột, bám chặt hơn nữa, móng tay cắm sâu vào lông hổ. Tuyệt vọng không để mình rơi xuống, con hổ lại gầm lên, tin rằng hồng khô đang bám chặt hơn nữa, chế giễu những nỗ lực của nó. Tên trộm chóng mặt và kinh hoàng, cảm thấy tay mình bắt đầu yếu đi. Hắn biết đây là cơ hội duy nhất của mình. Hắn nhận thấy một cành cây hồng thấp, to và chắc chắn. Với một dòng adrenaline dâng trào, hắn tính toán thời điểm hành động, lợi dụng cú cọ sát dữ dội của con hổ vào cây. Ngay khi con thú lao vào thân cây để cọ sát điên cuồng một lần nữa, tên trộm liền quăng mình lên, nắm chặt cành cây chắc chắn bằng cả hai tay. Hắn treo lơ lửng một lúc, chân lủng lẳng, trong khi con hổ không hề hay biết vẫn tiếp tục những nỗ lực điên cuồng để hất văng kẻ hành hạ ảo ảnh của mình. Rồi, với một cú giật mình đầy tuyệt vọng, hắn kéo mình lên cành cây, bò lên cao hơn trên cây, thở hổn hển và run rẩy, cuối cùng đã thoát khỏi chuyến đi kinh hoàng của mình. Horangi tiếp tục cọ sát điên cuồng thêm vài khoảnh khắc đầy đau đớn, tin rằng hồng khô vẫn bám chặt với sức mạnh siêu phàm. Rồi, khi cuối cùng nó dừng lại, thở hổn hển, nó cảm thấy không có gì. Với một cái liếc nhìn dò xét qua vai, rồi một cái quay đầu kỹ lưỡng hơn, nó từ từ nhận ra lưng mình hoàn toàn trống rỗng. Ngoặc kép, hồng khô đã biến mất. Một làn sóng nhẹ nhõm, sâu sắc đến mức gần như làm khuỵu gối con thú vĩ đại, tràn ngập. Nó đã làm được. Nó đã đánh bại sinh vật đáng sợ nhất thế giới. Phát ra một tiếng gầm chiến thắng, nhưng vẫn còn hơi run rẩy, một tiếng gầm không phải của chiến thắng trước một kẻ thù vật lý, mà là của sự thoát khỏi một kẻ hành hạ tâm lý. Con hổ quay đầu và bỏ chạy, không phải về phía làng, mà sâu hơn vào núi. Thề sẽ không bao giờ quay lại cái nơi khủng khiếp mà những nỗi kinh hoàng như hồng khô ẩn nấp. Khi ánh bình minh đầu tiên nhẹ nhàng tô điểm bầu trời phía đông, trải những sắc hồng và vàng dịu nhẹ lên ngôi làng tĩnh lặng, một cảm giác yên bình trở lại.
Người mẹ, Eomeoni, thức giấc với hơi thở nhẹ nhàng của con mình, sung sướng không hề hay biết về vở kịch đêm đã diễn ra ngay bên ngoài bức tường nhà cô. Một vở kịch được thúc đẩy bởi một quả trái cây khô đơn giản. Tên trộm, lạnh lẽo và run rẩy, cuối cùng đã tụt xuống từ cây hồng, từ bỏ thói trộm cắp, thề sẽ không bao giờ thách thức số phận vào đêm khuya nữa. Còn Horangi, con hổ hùng mạnh, vĩnh viễn chạy trốn khỏi khu định cư của loài người đó. Ký ức của nó mãi mãi bị vấy bẩn bởi nỗi kinh hoàng tưởng tượng về hồng khô. Nó đã trở về nơi ẩn náu trên núi, nhưng trải nghiệm đó đã làm nó khiêm nhường đi, biến chúa tể muôn loài thành một sinh vật với sự tôn trọng mới mẻ, đầy hài hước đối với những thứ vô hại. Và thế là câu chuyện dân gian cổ xưa của Triều Tiên về Hoppai, con hổ và quả hồng khô kết thúc. Một lời nhắc nhở vượt thời gian rằng nỗi sợ hãi, khi được phép bén rễ trong tâm trí, có thể là một lực lượng mạnh mẽ và đáng sợ hơn nhiều so với bất kỳ mối nguy hiểm thực sự nào. Con hổ, vốn quen là kẻ săn mồi tối thượng, đã bị đánh bại không phải bằng sức mạnh hay sự xảo quyệt, mà bằng chính trí tưởng tượng của nó, bằng sự bất lực của nó trong việc thấu hiểu một thứ đơn giản nhưng lại hiệu quả đến vậy, như một quả hồng khô nhỏ bé, ngọt ngào. Câu chuyện dạy chúng ta rằng những gì chúng ta coi là mối đe dọa thường bị phóng đại bởi chính sự lo lắng của chúng ta. Và đôi khi, những điều bất ngờ nhất có thể có ảnh hưởng lớn nhất, dù là để an ủi hay để gây kinh hoàng. Vì vậy, lần tới khi bạn đối mặt với một thử thách, hãy nhớ đến Horangi và tự hỏi, đây có thực sự là một con hổ hung dữ, hay chỉ đơn thuần là một quả hồng khô? Thật là một hành trình đầy mê, hoặc chúng ta đã có vào trái tim của một câu chuyện dân gian Triều Tiên yêu thích, nơi ngay cả con hổ hùng mạnh nhất cũng có thể bị khuất phục bởi một quả hồng khô giản dị. Những câu chuyện này không chỉ là những câu chuyện kể, chúng là những lời thì thầm từ quá khứ, tràn đầy sự khôn ngoan và kỳ diệu. Chúng tôi hy vọng bạn đã thích cuộc phiêu lưu lấy cảm hứng từ Ghibli này. Nếu câu chuyện về sự nhầm lẫn và nỗi kinh hoàng hài hước này đã mang lại nụ cười trên khuôn mặt hoặc khơi dậy trí tưởng tượng của bạn, xin hãy thể hiện sự ủng hộ của bạn. Đừng quên thích video này, đăng ký kênh của chúng tôi để có thêm nhiều câu chuyện dân gian Triều Tiên kỳ diệu, và nhấn chuông thông báo để bạn không bao giờ bỏ lỡ một cuộc phiêu lưu nào. Hãy chia sẻ phần yêu thích của bạn trong câu chuyện ở phần bình luận bên dưới, đó là con hổ sợ hãi, người mẹ tài tình, hay tên trộm bàng hoàng. Cho đến cuộc hành trình tiếp theo của chúng ta. Annyeong!